Xin chào các bạn. Mình mới mua được một cái máy khoan. Đây các bạn, cái máy khoan đây. Bây giờ mình xin phép được mở ra để xem trong nó có những cái phụ kiện gì và mình phải lắp ráp nó như thế nào. Mời các bạn cùng lắp ráp cái máy khoan với mình. Đây các bạn, cái máy khoan này mình mua 850k. Nó ghi chữ Hyundai nhưng mà cái người bán người ta nói cái này là made in China đó các bạn, là hàng của Trung Quốc. Rồi mình phải mua thêm một cái mũi khoan bê tông 50k. Tại vì trong cái máy khoan này họ bán không có cái lưỡi khoan đâu các bạn, mình phải mua. Đây là cái khoan, và đây là cái catalog hướng dẫn mình sử dụng. Nhưng mà cái máy khoan thì mình nghĩ lắp ráp rất là dễ rồi, không cần phải coi catalog. Đây là cái tay cầm. Đây là cái máy khoan chính. Rồi có cái này. Cái này là cái để mà mình mở cái đầu mũi khoan để mình gắn cái mũi khoan vô đó các bạn. Rồi bây giờ mình gắn thử. Đây là cái mũi khoan bê tông. Thì thường chúng ta khoan tường hay khoan gạch hay khoan bê tông gì cũng vậy, chúng ta nên tốt nhất là chúng ta mua cái mũi khoan bê tông đó các bạn, để sử dụng cho một cái mục đích luôn. Thì trước tiên là đây là cái đầu để mở cái đầu của cái máy khoan này các bạn, để chúng ta gắn cái mũi khoan vào. Thì bây giờ mình sẽ mở. Và chúng ta sẽ gắn cái mũi khoan vô. Và chúng ta sẽ quay theo cái chiều kim đồng hồ. Thì cái đầu mũi khoan này nó sẽ bóp chặt vào cái mũi khoan, nó giữ cứng những cái mũi khoan để chúng ta khoan. Các bạn nhớ vặn chặt nha các bạn, chứ đừng để lỏng thì cái mũi khoan này nó sẽ vặn ra ngoài. Đó là mình đã gắn sang cái mũi. Rồi tiếp theo là cái tay cầm. Cái tay cầm thì nó cấu tạo là cái phần cái cán này nè các bạn, nó như một cái con đinh ốc vậy, chúng ta xoay để chúng ta mở ra. Chúng ta xoay để chúng ta mở cái vòng này ra, mở rộng cái vòng này ra để chúng ta chụp vào trong cái đầu, cái phần nhựa của cái máy khoan. Nên chúng ta phải mở rộng ra để cho cái vòng này mở ra. Xong rồi chúng ta sẽ chồng vào trong cái đầu của khoan, chồng vào cho đến cái phần nhựa luôn nha các bạn, chồng tới cái phần nhựa luôn. Rồi bắt đầu chúng ta vặn lại giống như là vặn ốc vậy. Đó. Thì khi khoan thì chúng ta bóp cái này để điện vô, còn một tay chúng ta bóp, tay phải chúng ta bóp, tay trái chúng ta cầm để chúng ta cố định cái phần đầu của cái mũi khoan và chúng ta khoan vào trong tường. Nhưng mà mình còn tay trái nên mình sẽ không có sử dụng cái này đâu các bạn, mình sẽ tháo nó ra, không cần. Đối với các bạn là thuần tay phải thì các bạn xài được, chứ còn mình thuần tay trái đó, mình cầm vậy khó làm lắm.
nên thôi mình không có cần nó. Mình tháo ra rồi. Mình thì mình thuộc tay trái nè, nên mình cứ việc cầm vậy là mình khoan thôi. Đó, cầm vậy khoan. Rồi có cuốn lịch treo tường mà từ đầu năm tới giờ, bây giờ là tháng 3 rồi, sắp tới tháng 3 rồi mà mình cũng chưa treo được lên tường nữa. Thôi bây giờ mình sẽ khoan tường để mình treo lịch nha các bạn. Đây, mình sẽ treo cái cuốn lịch ở cái vị trí này, ở trước cái hành lang đi vào trong cái phòng ngủ. Bây giờ mình sẽ tiến hành khoan nha các bạn. Mũi khoan này nó bén lắm các bạn, chắc tại vì mới đó, với lại cái mũi khoan bê tông mình khoan một chút á là đã được rồi. Với lại cái lỗ khoan nó rộng á, nó không có bị ấy, nó không có bị bể xi măng. Rồi bây giờ mình sẽ đi lấy cái búa nè, cái trục lô vít nè, với lại cái con tắc kê nhựa để mình đóng vào tường nữa các bạn.
Đây, búa, một tuột lưng vít, một con tắc kè nhựa để mình đóng vào tường, rồi một cái đinh vít để mình treo cái cuốn lịch lên. Mình đã đóng cái tắc kè vào tường và bây giờ mình chỉ có việc vặn cái đinh vít vào thôi để mình treo cái cuốn lịch lên. Rồi, xong rồi các bạn, giờ mình treo lịch lên. Rất là đơn giản. Rồi, mình xin phép được dừng video tại đây. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tới. Xin chào. Ngày mai mình sẽ ra vườn để khoan những cái lỗ để bắt tắc kè mình treo đầu và làm cái mái che, cái lưới che cho bớt nắng đó các bạn. Xin chào các bạn.